Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tang Thư Sinh Tử tập 14, cuốn phim Ký ức và định luật đồng thanh tương ứng. Nếu những phần trước chủ yếu nói về việc con người vẫn tiếp tục tồn tại sau khi chết, thì ở phần này, Ngài bắt đầu đi sâu hơn vào một câu hỏi rất quan trọng. Điều gì xảy ra ngay sau khi một người vừa rời bỏ thể xác? Họ đi đâu? Họ thấy gì? Họ trải qua điều gì? Điều gì quyết định trạng thái của họ? Và điều đáng chú ý là Ngài không bắt đầu bằng thiên đàng, không bắt đầu bằng địa ngục, không bắt đầu bằng sự phán xét, Ngài bắt đầu bằng chính tâm thức. Bởi theo toàn bộ lập luận của Ngài từ đầu đến giờ, thế giới bên kia không được quyết định bởi một vị thần ngồi phán xử, mà được quyết định bởi trạng thái tâm thức của chính mọi người. Cuộc phán xét không đến từ bên ngoài. Ngài viết, khi linh hồn rút khỏi thể xác, nó tạo ra một sự thay đổi trong bộ óc, khởi động cuồng phim ký ức vốn chứa đựng trong tiềm thức. Đây là một hình ảnh vô cùng đặc biệt. Ngài ví toàn bộ cuộc đời như một cuốn phim. Một cuốn phim đã được ghi lại từ rất lâu. Mọi ý nghĩ, lời nói, hành động, mọi niềm vui, đau khổ, mọi yêu thương, thù hận, mọi hy sinh hay ích kỷ, tất cả đều được lưu giữ. Điều đáng chú ý là Ngài không nói đến một vị thần mở sở sách để xét xử. Ngài không nói đến một tòa án siêu nhiên. Ngài không nói đến quỷ sứ hay thiên thần. Ngài chỉ nói đến ký ức. Nói cách khác, người chứng kiến toàn bộ cuộc đời của chúng ta không phải ai khác, mà chính là chúng ta. Trong Phật Pháp, nghiệp không phải là một bản án. Nghiệp là dấu ấn mà mọi hành động để lại trong dòng tâm thức. Dù con người có quên, tâm thức vẫn ghi nhớ. Dù người khác không biết, tâm thức vẫn lưu giữ. Cho nên khi đọc đến đoạn này, có thể hiểu rằng điều Ngài đang mô tả không phải sự phán xét, mà là sự đối diện. Đối diện với chính mình. Suốt cuộc đời, con người có thể biện minh, đổ lỗi, có thể tự lừa dối bản thân, che giấu. Nhưng đến lúc mất đi, mỗi lớp vỏ đều rơi xuống. Chỉ còn lại sự thật, và chính sự thật đó hiện lên như một cuốn phim sống động. Không ai trốn khỏi chính mình. Ngài viết, các hậu quả mà họ nhận lãnh, nguyên nhân mà họ gây ra, đều lần lượt hiện ra trong tâm thức họ một cách rõ rệt. Câu này mang ý nghĩa sâu sắc hơn nhiều so với vẻ bề ngoài, bởi con người thường chỉ nhớ đến phần mình chịu, ít khi nhớ đến phần mình gây ra. Khi đau khổ, ta nhớ rất rõ ai làm tổn thương mình. Nhưng đôi khi lại quên mất những tổn thương mình từng gây cho người khác. Khi thất bại, ta nhớ hoàn cảnh, nhưng đôi khi quên những nguyên nhân do chính mình tạo ra. Ngài đang nói rằng, trong giai đoạn này, toàn bộ chuỗi nhân và quả đều hiện ra. Không chỉ kết quả, mà cả nguyên nhân. Không chỉ hành động, mà cả động cơ phía sau hành động. Đó là lý do Ngài xem đây là một giai đoạn cực kỳ quan trọng. Bởi khi sự thật được nhìn thấy trọn vẹn, con người sẽ hiểu rõ hơn chính mình. Sau khi mô tả cuốn phim ký ức, Ngài lập tức chuyển sang điều quan trọng hơn. Đó là phản ứng của tâm thức. Ngài viết, nếu bình tĩnh, biết chấp nhận mọi sự và không luyến tiếc, họ sẽ dễ dàng thích hợp với hoàn cảnh mới hơn. Điều đáng chú ý là Ngài không hỏi người đó giàu hay nghèo, không hỏi người đó nổi tiếng hay vô danh, không hỏi người đó có địa vị gì. Điều Ngài quan tâm là tâm trạng. Một người bình tĩnh, một người chấp nhận, một người biết buông bỏ, theo Ngài, sẽ dễ dàng thích nghi với hoàn cảnh mới. Điều này hoàn toàn dễ hiểu, bởi đau khổ không đến từ sự thay đổi. Đau khổ đến từ sự chống lại thay đổi. Vô thường là quy luật. Nhưng tâm muốn mọi thứ đứng yên. Chính sự xung đột ấy tạo ra khổ đau. Cho nên, người có khả năng chấp nhận vô thường, thường ít đau khổ hơn người luôn muốn níu giữ. Đó là nguyên lý đã vận hành ngay khi còn sống. Và theo Ngài, nó tiếp tục vận hành sau khi chết. Đồng thanh tương ứng, tâm như nào thì bị hút bởi cảnh ấy. Đây là một trong những ý quan trọng nhất của toàn bộ chương. Ngài viết, đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu.
Đây là một nguyên lý xuất hiện trong rất nhiều truyền thống tâm linh phương Đông. Ý nghĩa rất đơn giản. Những gì tương đồng sẽ tự tìm đến nhau. Người sân hận thường tìm thấy môi trường sân hận. Người tham lam thường bị hút vào những môi trường tham lam. Người đầy sợ hãi thường nhìn thấy toàn những điều đáng sợ. Không phải vì ai sắp đặt, mà vì tâm thức luôn tìm đến những gì đồng điệu với chính nó. Ngài mô tả điều này bằng hai hình ảnh đối lập. Một bên là ánh sáng lờ mờ, nhầy nhựa như bùn. Một bên là ánh sáng chói lọi, trong suốt như pha lê. Điều quan trọng không nằm ở hình ảnh, mà nằm ở nguyên lý. Tâm thức nặng nề sẽ cảm nhận thực tại theo cách nặng nề. Tâm thức sáng suốt sẽ cảm nhận thực tại theo cách sáng suốt. Đây cũng là lý do vì sao Phật Pháp luôn nhấn mạnh việc tu sửa tâm. Bởi cuối cùng, chính tâm là thứ quyết định thế giới mà ta đang sống. Vì sao không nên khóc thần thầm thiết? Sau khi trình bày nguyên lý trên, Ngài quay trở lại một chủ đề đã nhiều lần nhắc đến. Đó là sự khóc than. Ngài viết, họ có thể lập tức hốt hoảng, mất bình tĩnh nếu thấy người thân kêu la khóc lóc. Điều này hoàn toàn nhất quán với những gì Ngài vừa trình bày. Nếu tâm thức đang cần ổn định, thì những rung động mạnh từ người thân có thể làm họ dao động. Ngài đưa ra một ví dụ rất sinh động. Một người bị bịt mắt, đưa đến nơi xa lạ, xung quanh toàn tiếng la hét, khóc lóc, hỗn loạn, thì rất khó giữ được bình tĩnh. Ngài cho rằng trạng thái của người vừa qua đời cũng tương tự. Họ đang cố thích nghi với hoàn cảnh mới. Và điều họ cần nhất lúc đó không phải sự hoảng loạn từ người ở lại, mà là sự bình an. Sức mạnh của tư tưởng và lời cầu nguyện. Đây là phần rất đặc biệt. Ngài viết, ở thế giới bên kia, tư tưởng có sức mạnh rất lớn. Câu nói này là chìa khóa để hiểu toàn bộ đoạn văn. Nếu ở cõi vật chất, muốn tác động lên thế giới, con người cần hành động, cần lời nói, cần công cụ, thì theo Ngài. Ở cõi tinh thần, tư tưởng trở thành một năng lực trực tiếp hơn rất nhiều. Chính vì vậy, Ngài cho rằng sự cầu nguyện chân thành có giá trị đặc biệt, không phải vì một nghi thức thần bí, mà vì tình thương chân thành được gửi đi bằng tâm thức. Nếu người sống giữ tâm an ổn, khởi lên lòng thương yêu, khởi lên lời cầu nguyện thanh tịnh, thì theo Ngài, người đã khuất có thể cảm nhận được điều đó. Điều này cũng rất gần với tinh thần Phật Pháp. Bởi trong Phật Pháp, điều tạo nên năng lực không nằm ở hình thức, mà nằm ở tâm. Một lời cầu nguyện xuất phát từ lòng chân thành, có sức mạnh hơn rất nhiều so với một nghi thức được thực hiện bằng tâm hội họp. Người thân của bạn không hề đi xa mà vẫn ở gần bên bạn. Đây không chỉ là một lời an ủi. Đây là kết luận xuyên suốt toàn bộ hệ thống tư tưởng mà Ngài đang trình bày. Nếu sự chết chỉ là cởi bỏ một chiếc áo, nếu tâm thức vẫn tiếp tục tồn tại, nếu hai cõi chỉ khác nhau về trạng thái rung động, thì khoảng cách giữa người sống và người chết không còn là khoảng cách địa lý, mà là khoảng cách nhận thức. Ngài dùng một ví dụ rất đẹp. Người đang ngủ và người đang thức. Người thức nhìn thấy người ngủ, nhưng người ngủ không biết gì về người thức. Theo Ngài, mối liên hệ giữa người sống và người đã khuất cũng tương tự như vậy. Không phải vì họ biến mất, mà vì chúng ta không còn đủ khả năng nhận biết họ nữa. Và đó cũng là thông điệp cuối cùng của phần này. Điều người đã khuất cần nhất không phải nước mắt, không phải sự tuyệt vọng, không phải những tiếng gọi đầy đau đớn, mà là một tâm thức bình an, một lời cầu nguyện chân thành, một tình thương không chấp thủ. Bởi trong thế giới mà Ngài đang mô tả, chính tư tưởng mới là ngôn ngữ mạnh mẽ nhất. Và chính tình thương thanh tịnh mới là cây cầu nối hai bộ sinh tử. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.